Các ngươi phải làm nhà khẩn trương, kẻo đám trẻ lạnh cóng mất. Nhanh lên. Nào, đằng kia. Đúng rồi, lá này lên đi. Cái này để tôi cho. Cả đàn sẽ nguy mất nếu chúng ta không có nguồn thức ăn. Dạ, bẩm nữ chúa, lương thực dự trữ đã cạn sạch rồi. Thần e rằng chúng ta không còn cự nổi qua mùa đông rét mướt này đâu ạ. Từng này thức ăn thì làm sao đủ cho cả đàn được nhở? Hả? Xem nào. Làm sao thế này? Xem nào. Đất ẩm, ánh sáng yếu. Tìm ra rồi, tìm ra rồi. Ôi. Từ nay chúng ta đã có nguồn thức ăn lâu dài, không lo bị đói nữa rồi.
Sao thế nhỉ? Phải hỏi đầu nhỏ ngay mới được. Có ăn rồi, có ăn rồi. Bẩm nữ chúa, lương thực trong kho đã cạn sạch. Thần đã cho người đi tìm nguồn thức ăn nhưng đều không thấy. Thưa nữ chúa, người ta đã có lương ăn rồi ạ. Ngay đêm nay, ngươi hãy mang nhiều thức ăn về đây. Dừng lại! Các ngươi lại! Đến đây làm gì? Mau tránh đường! Xông lên. Xem đây! Sao lúc đấy tớ yếu thế không biết. Mọi người ở nhà, để tớ đi xem thế nào. Cho tớ với. Được hết rồi. Nấm của chúng ta. Vào ngay. Mật khẩu. Dậy mãi mà không nhớ. Mật ngọt. Ê, phải đến tận nơi ở của bọn chúng xem sao. Ê, khoan đã. Phải đợi lệnh của nữ chúa đã chứ. Đi nào. Nhất định bọn chúng sẽ lại tiếp tục đến đây. Chúng ta phải nghĩ cách để bảo vệ những vườn nấm. Lần này nữ chúa cứ để con ạ. Bọn chúng to khỏe, hung dữ lại rất đông. Phải nghĩ cách đối phó. Thưa nữ chúa, bọn chúng lại hung hổ kéo đến ạ. Tất cả chuẩn bị ứng phó. Dừng lại. Bắt bọn nhóc lại cho ta. Nhanh lên, xông lên chúng ơi.
tục thế này thì thiệt hại sẽ rất lớn. Làm thế nào bây giờ nhỉ? À, theo tớ. Đó là công sức của cả đàn chúng ta, không thể dễ dàng như vậy được. Con nhìn đi. Con nhớ phải hết sức thận trọng. Xin nữ chúa yên tâm ạ. Lệnh thu quân kìa, rút thôi. Rút, rút. Trông cậu giống hệt bọn chúng rồi đấy. Khi nào những chiếc lá trên cây này rụng hết, bọn tao sẽ quay trở lại. Nhanh lên, nhanh lên. Nhanh. Ê, hôm nay lại thắng rồi. Mật khẩu. Mật ngọt. Dạ. Lâu lắm rồi chúng ta mới được một bữa no nê thế này. Xin mời. Sao chúng mày đứng ngây dài thế? Ăn đi chứ. Khỏe lên, khỏe lên. Sống khỏe lên. Thưa chỉ huy, nữ chúa gọi ngài ạ. Lương thực của bầy kiến đen sắp cạn kiệt, mình phải hành động ngay thôi. Đến giờ ăn rồi các con. Đây là phần của anh. Em ăn đi. Em xin. Vậy phần của ai người đi ăn? Tôi sẽ giúp cô dạy các cháu trồng loại nấm này. Được thế thì tốt quá. Đây. Đây, cho bạn đây là. Đây, đây những cái tấm này, để đến đây. Đi lên, đi lên, đi lên. Đứng yên. Bỏ chiếc lá xuống, không được động đậy. Ngươi làm gì ở đây vậy? Mật khẩu. Mật ngọt. Ngươi không phải quần kiến đèn đúng không? Mật khẩu hôm nay không phải là mật ngọt, mà là mật đắng. Mày... Bắt nó lại! Bắt nó lại đó! Dừng lại! Dừng lại kia! Dừng lại! Dừng lại! Chạy đi! Chạy đi đâu? Chạy đi! Chạy đi!
Xin nữ chúa xử tội hắn để làm gương cho kẻ khác. Ngươi đột nhập vào đây nhằm âm mưu gì? Tôi đến đây chỉ với mục đích hướng dẫn cách trồng nấm mà thôi. Nếu không tin, nữ chúa hãy cho người ra xem vườn nấm. Dạ, thưa nữ chúa, con đã xem rất kỹ, không hề có cây nấm nào đâu ạ. Phạt hắn theo hình phạt cao nhất của loài kiến chúng ta. Mong nữ chúa hãy tin tôi. Đó. Đi ạ. Đầu nhỏ đi đã lâu mà chưa thấy tin tức gì cả. Ta thấy nóng ruột quá. Xin nữ chúa cứ yên tâm, đầu nhỏ rất thông minh nhanh nhẹn, giả nghĩ cậu ấy sẽ không sao đâu ạ. Hy vọng là vậy. Lá trên cây đã rụng hết, bọn chúng lại sắp kéo tới. Chúng ta phải nghĩ cách gì để đối phó. Lần này nhất định chúng ta phải chiến đấu đến cùng để bảo vệ thành quả lao động của cả đàn. Đúng vậy. Người sắp xếp đội ngũ, chuẩn bị tinh thần chiến đấu. Xin tuân lệnh. Vườn nấm nào? Dạ, chính anh Kiến đã dạy lũ trẻ trồng nấm đấy ạ. Anh thật có công lớn đối với chúng tôi. Chuẩn bị chiến đấu. Thưa nữ chúa, chúng tôi có chút quà, mong nữ chúa bỏ qua những chuyện trước đây. Bẩm nữ chúa, con đã hoàn thành nhiệm vụ. Ta rất tự hào về cậu.